Đang yên đang lành thì thằng cu con đòi mua cái bàn phím mới. Thế là bắt nó phải tỉa ví của nó để mua chứ không được tỉa ví mẹ. Lại từ lúc mở hộp nha. Thằng này lóng ngá lóng ngóng, mở mãi không được. Mở lớp ngoài gồm ni lông này với cả bìa cắt tông. Gói rất là chắc luôn. Đến lớp thứ hai này, một lớp xốp nổ. Tiếp theo chưa hết đâu. Tháo cái lớp bìa ở ngoài màu hồng ra. Lại có một lớp hộp ở trong màu đen nữa. Từ trên á. Aco. Rồi. Bây giờ mở cái lớp hộp màu đen ra. Lại thấy một lớp bảo vệ cái bàn phím với cả một cái lớp xốp nữa. Bỏ mấy cái hộp xuống dưới đất đi. Sắp gói kỹ ơi là kỹ luôn. Nào xem còn cái gì không nào. Rồi bỏ cái hộp đi ra đã. Mở nốt. Riêng mở hộp thôi cũng vất vả ghê. Mãi chưa lấy được cái bàn phím ra. Rồi lớp cuối cùng đây rồi. Cái gì? Cậy cái chân lên. Không có dây gì à? Cái chân bàn phím để cho nó nghiêng nghiêng, nó dựng lên một chút. Có dây để cắm á. Đánh thử xem có nhẹ không nào. Hóa ra là trong hộp vẫn còn dây nữa này. Mở hai cái hộp đen đen nhỏ nhỏ ra. Cái này là cái gắp phím. Có mấy cái phím sơ cua. Cái kia là mấy cái gì? Cây thế à? Còn đây là cái dây nối. Cắm dây vào xem nha. Nào đánh thử xem nào. Đánh rất là nhẹ. Thằng cu con lại mang cái bàn phím cũ ra để thử xem là, để so sánh xem hai cái bàn phím nó hơn nhau nhiều không. Đây là cái bàn phím cũ. Mình hỏi nó là bàn phím mới thích hơn bàn phím cũ nhiều không? Nó bảo thích hơn rất là nhiều. Hơn 2 lần hay là gì? Nó bảo là hơn 10 lần. Thôi giờ cắm cái bàn phím mới vào mà ngồi một bánh điện tử thôi. Dịch thế này ở nhà cho chơi thoải mái. Gấp thử cái phím ra để thay nhá. Thay à?
Thay phím khác à? Hay sao? Đang kiểm tra cái công tắc đi đến công tắc màu hồng. Đúng rồi. Công tắc ở cái chỗ đấy đúng màu hồng này. Bây giờ ngồi chơi à? Hả? Xong rồi ok, thử check rồi. Không sao đâu đúng không? Ôi giờ chơi thôi nha.